khơi miên nhâm nữa khơi miên tây nhâm chẳng ọt bán ấy đau cây chẳng thì hello boy đây này đắng rồi bọc bọc không cái này hạt rán đẹp cả covid nó không tới nhầm kèm đấy nhầm kèm này tấn hello
Việt mấy nó ăn cà phê cái ăn cà phê đấy hả ăn phơn nó nơi để miền cà phê cái nấu ăn cà phê ăn đẹp miếng cà phê bán bán con cái chiếc con này con ai ăn phi soạn vẫn là xa này về đi này wow bạn bao bên này Beat.